các bạn đến với kênh của Bảo tàng Đà Nẵng. Hôm nay mình sẽ đồng hành cùng các bạn đi khám phá vẻ đẹp của thành phố Đà Nẵng. Mình sẽ đưa các bạn đi thăm cây cầu treo dây phỏng hiện đại và dài nhất Việt Nam, mà nhắc đến chắc hẳn ai cũng biết, đó chính là cầu Thuận Phước. Nào, bây giờ mời các bạn hãy cùng mình tìm hiểu và khám phá về cầu Thuận Phước nhé. Cầu Thuận Phước nằm ở phía bắc của thành phố, ngay cửa hàng đổ ra vịnh Đà Nẵng. Cầu được khởi công xây dựng năm 2003 và khánh thành vào năm 2009. Cầu có chiều dài 1.856m, chiều rộng 18m, hai tháp trụ treo tháp cao 80m, ba nhịp dây phỏng có chiều dài 655m. Đây là cây cầu treo dây phỏng được đánh giá dài nhất Việt Nam. Thiết kế cầu được lên ý tưởng vô cùng độc đáo, hướng đến hình ảnh cánh chim vươn ra biển lớn, kết hợp hệ thống đèn led trang trí cây cầu được bật lên vẻ đẹp sang trọng tinh tế giữa vùng biển trời bao la. Hiện tại mình đang đứng ngay tại cầu Thuận Phước. Từ trên cầu nhìn xuống, bạn không chỉ chiêm ngưỡng một thành phố Đà Nẵng trẻ trung năng động với nhiều tòa nhà cao tầng, những con đường nhộn nhịp, mà còn được ngắm nhìn khung cảnh biển cả mênh mông, núi trời quyến rũ. Mỗi thời điểm trong ngày, cầu Thuận Phước lại khoác lên trên mình một chiếc áo mới. Sau hoàng hôn, khi thành phố lên đèn, cũng là thời điểm cây cầu bắt đầu bữa tiệc ánh sáng muôn màu, ngã xuống dòng sông Hàn yên ả huyền ảo, lại càng tô thêm vẻ đẹp quyến rũ của một thành phố trẻ đầy sức sống. Sở hữu kiến trúc mới lạ với ý tưởng độc đáo, nơi đây chắc hẳn sẽ là một địa điểm check-in quen thuộc của nhiều người dân địa phương, khách du lịch mỗi khi có dịp đến với Đà Nẵng. Không chỉ giữ một vai trò quan trọng đối với du lịch, cầu Thuận Phước nối liền hai tuyến đường ven biển Nguyễn Tất Thành và Hoàng Sa, Trường Sa, tạo thành một hệ thống tuyến giao thông liên hoàn ven biển từ hầm Hải Vân đến bán đảo Sơn Trà, qua cầu Măng Quang và nối liền với tuyến du lịch Sơn Trà - Hội An, mở ra một khả năng khai thác tiềm năng du lịch không chỉ riêng Đà Nẵng mà còn của cả địa phương lân cận như Hội An và Thừa Thiên Huế.